Hi các bạn, chào mừng các bạn đến với Đinh Lăng Food and Horror. Hôm nay lại là một câu chuyện ma nữa để gửi đến các bạn ha. Nhưng mà trước khi kể, Tân xin cảm ơn sự ủng hộ các bạn trong thời gian vừa qua đã ủng hộ và gửi chuyện về cho Tân khá nhiều. Đây cũng là một trong những điều mà Tân rất là mừng khi mà các bạn gửi chuyện về cho Tân. Đáng lẽ ra thì sáng nay Tân đã gửi sớm những câu chuyện ma mấy bạn, nhưng mà vì có một chút xíu chuyện á cho nên bây giờ Tân mới up. Các bạn đừng buồn nha. Thì câu chuyện ma của ngày hôm nay á lại là một câu chuyện nữa do một bạn nữ gửi đến cho Tân. Thì bạn nữ này có kể một câu chuyện, câu chuyện này có nghĩa là hấp dẫn vì nó mang tựa đề là đàn quân ma, hay được gọi là ma âm binh mượn đường. Thì Tân nghĩ là các bạn cũng đã từng nghe đâu đó cái câu là âm binh mượn đường. Mà nếu các bạn đã nghe rồi, các bạn biết rồi thì vẫn ủng hộ hoặc là chia sẻ những gì mà Tân kể chưa đúng, hoặc là nếu các bạn chưa biết thì hãy nghe về câu chuyện này để tìm hiểu hơn về câu chuyện âm binh mượn đường, để sau này nếu chúng ta có gặp phải thì có cách để mà chúng ta tránh, đừng giống như cậu bé trong câu chuyện của mình nha. Câu chuyện của mình á là do bạn nữ đó gửi về và nói mình biết một điều là trong câu chuyện á là không phải bạn là cái người chứng kiến, nhưng mà bạn do được một người anh ở gần cái ngôi nhà cậu bé bị sự việc đó kể lại. Câu chuyện là như sau. Người anh này ở trong cái vùng quê, ở kế bên một bãi đất trống. Bãi đất trống này á có một ngôi nhà, và ngôi nhà có một cậu bé khá hiền lành ở trong xóm. Cậu bé này cũng như bao cậu bé khác đều đi học và về nhà thì chơi đá banh, rồi cũng như là vui đùa với trẻ em trong xóm. Nhưng mà hàng đêm á, cậu bé ngủ á, thì nghe ở dưới gầm giường của mình, dưới lòng đất, luôn có một cái tiếng âm thanh của một đàn quân trống chiên kèn đi qua. Thì lúc này đây cậu bé rất là khó chịu. Hình như cậu bé đã có tâm sự với gia đình và bạn bè nhưng mà không ai tin. Cho đến một ngày á, cậu bé không chịu nổi nữa và cậu bé mở cửa đi ra coi có chuyện gì. Thì tất nhiên lúc đó là 12 giờ đêm, lại là giờ âm mấy bạn. Gia đình cậu bé thì đã ngủ hết rồi. Nhưng khi mở cửa ra thì lúc này cậu bé nhìn thấy một hiện tượng quá kinh hoàng đối với cậu bé. Đó là cậu bé thấy một đàn quân đi qua trước mặt mình nhưng không lành lặn. Đa số là người không đầu máu me, hay là người không chân, hay là người bị rớt những cánh tay đi ngang qua trước mặt của mình. Thì cậu bé này hét lớn lên và té xỉu. Và ngay ngày hôm sau, khi gia đình đem cậu bé này vào nhà thì gia đình cậu bé này phát hiện ra cậu bé này đã bị tâm thần, hay ngồi nói chuyện một mình và tỏ ra rất là hung dữ, mặc dù bình thường cậu bé khá là hiền lành. Bất cứ ai tới gần bãi đất trống, cậu bé đều cầm dao rượt và không cho chơi ở đó nữa. Và gia đình đã đem đi gặp rất nhiều người thầy cúng từ nơi này đến nơi khác, thì họ đều nói gia đình rằng là cậu đã phạm trúng một việc rất là nghiêm trọng đối với người âm và bị người âm bắt hồn đi. Mà người nhà thì lại không có rõ ràng phạm trúng cái gì và ra sao, vì cậu bé này đã điên rồi. Chỉ là trong cái lời nói của cậu bé thì cậu bé có loáng thoáng kể lại hay là nói lại gì đó đối với người nhà là lúc đó có một người trong đoàn binh ma đó đã nhìn thấy cậu bé và hét lại. Câu chuyện này cho chúng ta một điều quá bí ẩn. Đoàn binh ma có thiệt hay không? Nó có vô lý hay không khi mà tự nhiên mình đang ngủ có một đoàn quân ma đi ngang? Thì ngay lập tức Tân đã lên trên mạng cũng như hỏi tất cả các bạn bè về cái sự việc này. Thì khá bất ngờ mấy bạn. Đoàn quân ma đã có rất từ lâu rồi và xảy ra ở khắp nơi trên toàn thế giới. Nhưng câu chuyện ở đây không phải là đoàn quân ma không, mà còn gọi là trong một gọi là cái từ là âm binh mượn đường. Thì âm binh mượn đường theo Tân được biết á, là thường xảy ra ở nơi có những trận chiến khốc liệt mà cả một đàn quân đều chết tức tưởi mà họ không phát hiện ra họ mất, hoặc là họ không cam lòng với trận chiến đó mà họ thua. Đa số những cái hiện tượng này xảy ra ở những nơi xảy ra những biến động lớn, những vụ động đất lớn, những vụ thiên tai lớn mà số người chết lên tới hàng trăm hàng ngàn người. Thì sau đó thường xảy ra hiện tượng âm binh mượn đường. Thì Tân có nghiên cứu và cũng như chia sẻ mấy bạn thêm về câu chuyện này. Hiện tượng âm binh mượn đường từng xảy ra tại nhiều nơi ở Trung Quốc. Nổi tiếng nhất và thường thấy nhất là ở cổ cung Tử Cấm Thành.
Tại đây thường sau 5 giờ là nghe tiếng khóc của các cung nữ và thái giám. Vì thế ở cổ cung sau 5 giờ chiều các du khách không được lưu lại. Chuyện này là có thiệt nha mấy bạn. Tại vì Tử Cấm Thành là nơi diễn ra rất là nhiều cuộc tranh giành ngôi vị của các vương phi, hoàng hậu, chưa kể là vương quyền, cho nên giết nhau rất là nhiều và những oan hồn chết oan chết trẻ ở đó khá nhiều. Và đi qua Trung Quốc đến Tử Cấm Thành thì sau 5 giờ ở khu cổ cung này người ta cũng không cho các bạn lưu lại. Ở đây là một phần nói thêm ha. Thì tại vùng núi sâu ở Thiểm Tây, Cam Túc cũng thường có hiện tượng này, người bản địa gọi là hiện tượng núi vọng. Tại huyện Lục Vương, tỉnh Vân Nam thì hiện tượng này xảy ra nhiều, nên loài ngựa và loài la không dám đi qua. Có nghĩa là thú rừng họ cảm nhận, nó cảm nhận được cái vong linh á, cho nên nó không dám đi qua. Hiện tượng âm binh mượn đường thường hay xuất hiện sau một trận đại nạn. Được biết vào năm 1976, sau trận địa chấn Đường Sơn, một đoàn nhiều quân nhân đi làm nhiệm vụ cứu trợ giữa đường đã gặp hiện tượng này. Vào năm 1998, ở vùng núi phía nam Trung Quốc gặp trận hồng thủy chưa từng có trong khoảng 100 năm. Rồi lại tới trận địa chấn ở Tứ Xuyên làm chết vô số con người. Sau đó hiện tượng âm binh qua đường đã xuất hiện tại nhiều nơi khác nhau. Có nghĩa là đây là một sự việc có thiệt, và Tân muốn nhắn gửi đến bạn gái kể câu chuyện này cho Tân. Đây là chuyện có thiệt nha bạn, và âm binh mượn đường là có. Có lẽ cậu bé đó đã không hiểu cái cách để tránh, và cậu bé đã đối diện với đàn quân đó một cách trực diện. Thì mình giải thích luôn về sự kiện âm binh mượn đường đó. Đây là câu chuyện do một quân nhân tham gia kể lại. Sau khi chúng tôi nhận được lệnh của cấp trên đã lập tức lên xe ô tô khởi hành. Thời đó xe dù không xịn nhưng xe trang bị đủ quân đội, luôn được bảo dưỡng rất tốt. Khi chúng tôi tiếp cận cách khu vực xảy ra thảm họa một giờ đi đường thì cả đoàn xe bị trục trặc. Mọi người ai nấy đều lo lắng vì các người thợ sửa không biết nguyên nhân. Lúc đó khoảng 8 giờ tối, đoàn xe đang chạy bình thường thì bất ngờ toàn bộ đèn xe ô tô đều bị tắt. Chúng tôi theo lệnh của cấp trên đưa xe về phía bên phải. Khoảng 8 giờ 15 lại được lệnh tất cả mọi người lên xe, cho dù có trông thấy gì cũng im lặng và không được rối loạn. Vậy chúng tôi lên xe và ngồi đến khuya. Đến lúc mọi người đang ngủ mơ màng thì nghe tiếng chân ngựa ầm ầm làm bừng tỉnh. Khi đó tôi ngồi trong buồng lái, ngoảnh nhìn ra thì thấy chiếc xe ngựa chạy ngang qua. Những chiếc xe ngựa này chạy từ hướng khu vực xảy ra địa chấn Đường Sơn. Hồi đó tôi khoảng 20 tuổi, cơ thể khỏe mạnh, thị lực không có gì là bệnh, cho nên tôi thấy rất rõ những xe ngựa này đi qua với ánh lửa màu nhạt, còn trên xe thì toàn đầu người. Wow, ghê ha. Chiếc nào cũng đầy đầu người. Trong khoảng 15 phút có tới cả 100 chiếc xe chạy qua. Đây là một sự việc cho một anh công binh đã nhìn thấy rõ tại Trung Quốc các bạn. Anh cũng đã chia sẻ câu chuyện lại, mình đọc cho các bạn nghe. Sau khi đoàn xe ngựa đi qua, chúng tôi mới cho xe khởi động lại. Lúc này đèn lại sáng và chúng tôi tiếp tục lên đường. Sau đó kết quả điều tra trận địa chấn có khoảng 200.000 người bị chết. Khi tôi giải ngũ và kể lại câu chuyện này cho một vị tiền bối nghe thì ông ấy bảo rằng đây là hiện tượng âm binh mượn đường. Theo truyền thuyết nhân gian, có âm binh mượn đường là vì Diêm Dương đi tuần tra ở Trần gian nên dẫn theo một đội âm binh. Khi gặp hiện tượng này, mọi người tốt nhất là nằm sát đất, không được ngẩng đầu lên, nếu không sẽ bị âm binh thổi lửa âm vào đầu và sau đó sẽ bị bệnh nặng, thậm chí có thể bị âm binh kéo đi. Các bạn ơi, đây là một chuyện có thật mấy bạn. Có nghĩa là ở các nơi tại Trung Quốc, không những vậy mình còn biết ở Nga, ở Anh người ta cũng thường thấy các hiện tượng âm binh này. Mà cậu bé này thì vô tình nhìn thấy hiện tượng âm binh này trên trên miếng đất trống của mình. Nhưng mà cậu bé nó lại đối diện trực diện, thay vì nằm xuống thì lại la lớn lên. Và có lẽ các bạn cũng hiểu chuyện gì đã xảy ra. Trên con đường họ duyệt binh, các bạn khi thấy phải nằm sát xuống cho đến khi nào các bạn thấy an toàn. Hãy từ từ trở về nơi các bạn để ngủ, chứ không phải các bạn la vì quá sợ. Ở đây thì mình không trách cậu bé được, vì cậu bé còn quá nhỏ, sự hiểu biết của cậu bé về thế giới tâm linh còn quá ít. Cho nên khi gặp hiện tượng quá nhiều người không đầu
tay chân không lành lặn, máu me đi qua trước mặt mình thì cậu khá sợ. Qua đây các bạn cũng thấy, nghe chuyện tâm linh không phải là mê tín dị đoan, nhưng đôi khi tạo cho chúng ta nhiều bài học lớn trong cuộc sống. Có nhiều điều chúng ta chưa biết tới về một thế giới mà chúng ta không chạm tới được. Hãy nhanh tay đăng ký, subscribe hoặc chia sẻ câu chuyện của mình trên trang fanpage Đinh Lăng Food and Horror để có thêm nhiều câu chuyện, nhiều chia sẻ, nhiều nhiều hiểu biết về thế giới tâm linh, để tạo ra một cộng đồng những người đam mê câu chuyện kinh dị tâm linh. Và bây giờ hẹn gặp lại trong câu chuyện lần sau. Bye bye.